Rồi, xin chào các bạn. Bài lab kế tiếp này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về config map và secret ha. Thì cái này nó sẽ áp dụng và nó hỗ trợ chúng ta những cái việc gì? Thì nói cho dễ hiểu thì mấy bạn nhớ là ở cái bài lab mà full stack á, ở trên K8S á, thì trước khi để mà build một cái image và push lên cái Docker Hub thì có những cái cấu hình mà chúng ta cần phải chuẩn bị. Ví dụ như cái dự án backend thì chúng ta phải chỉnh sửa lại cái file application property, đúng không? Đó, đây ví dụ nè, cái file application property nó có những cái tham số mà chúng ta cần phải thay đổi cho phù hợp với lại cái ngữ cảnh của chúng ta. Ví dụ tên của cái database đó, rồi username và mật khẩu, đúng không? Thì ví dụ bây giờ cái ông dev ổng sửa lại cái database, ổng đổi mật khẩu, ổng đổi username đó, hoặc là ổng đổi cái tên của database, thì chẳng lẽ mình phải chỉnh lại cái file cấu hình này, rồi sau mình phải build lại cái image, rồi mình push lên lên cái Docker Hub, rồi trên K8S mình phải redeploy lại, mình phải chỏ sang cái image mới kiểu vậy, đúng không? Rồi mình phải redeploy lại thì nó mới apply cái cấu hình mới vô. Thì như vậy nó không hợp lý, nó sẽ rất là mất công đó. Hoặc ví dụ như khi mà mình sử dụng ở cái bài frontend đó, thì trước khi mình build cái image thì mình cũng phải chỉnh sửa lại cái file nginx.config, đúng không? Đó, mình phải chỉnh sửa lại. Thì giờ giả sử như cái ông dev ông chỉnh lại cái backend, ví dụ ông sửa lại cái bot, hay ông sửa lại cái tên domain, cái tên service đó của thằng backend, không phải là backend nữa mà cái gì đó đại khái vậy, hoặc là ông thay đổi cái gì đó mà nó liên quan tới cái nginx này, thì chẳng lẽ mình cũng phải chỉnh sửa lại rồi mình build lại image, rồi mình push lên Docker Hub, rồi mình trên K8S mình lại chỏ sang cái image mới, rồi mình redeploy, thì nó rất là mất thời gian ha, và nhiều khi nó không có chính xác, nó bị sai sót đâu đó, đúng không? Thì lúc này cái config map và secret nó sinh ra để nó hỗ trợ cho mình đó. Nghĩa là mình không cần build lại image, không cần push lên Docker Hub nữa, mà mỗi khi có thay đổi là mình chỉnh ở trên cái K8S luôn đó, mình thay đổi cái thông số của cái cấu hình đó trong cái config map, là tự động nó sẽ thay đổi theo ha. Đó, thì cái bot nó sẽ thay đổi theo, cái container khi mà sinh ra nó start nó cũng thay đổi theo dựa vào vô cái cấu hình mới này. Thì bạn đơn giản mà hiểu là những cái cấu hình mới khi mà mình chỉnh ở trên K8S thì khi cái container nó sạc thì nó sẽ override, nó sẽ đè lên những cái cấu hình cũ trước đó mình đã build ra ở trong cái image đó. Cái này là nó sẽ override đó. Ok ha, cái secret cũng vậy, nếu mà có thì nó sẽ override lên cái tồn tại trước đó khi mà mình build image đó. Đó là ý nghĩa của config map và secret, nó sẽ giúp mình những chuyện đó ha, rất là hay ha. Ok, bây giờ mình sẽ ứng dụng cái config map này và cái secret cho cái bài backend ha. Nghĩa là mình sẽ tự mình giúp cái config map này, mình sẽ giúp cho cái phần cái file application property các thông số trong đó ha. Đó, mình sẽ tìm hiểu và ứng dụng cho application property đó. Ok, mình bắt đầu vô bài lab ha. Rồi, bây giờ ở bài lab trước, cái bài full stack đó thì cái Docker file là dùng để build ra cái file ra ha. Đó, build ra cái file ra đó, rồi chạy cái file ra đó ha. Đó, build ra cái file ra đó, app.ra nè, sau đó dùng câu lệnh entry boy để chạy cái file ra đó ha. Đó. Rồi Docker compose thì lúc đó mình có khai báo hai cái biến môi trường là hai cái biến này ha. Đó, hai biến này đó, trong cái Docker compose đó, và tên của cái image lúc mình build ra ha. Đó, rồi mình để ý cái này và cái này ha. Đó là trong cái Docker compose. Rồi, và cái nội dung của cái file application.property ha. Đó.
Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái config map đó, nó chứa nội dung của cái file application.property. Rồi các bạn để ý đây là nội dung của cái file application.property nha, nó sẽ từ đây tới đây nè. Đó, cái này là mình cast nó ra, thì đó là nội dung nó bắt đầu từ đây tới đây ha. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra cái file YAML rồi mình import trên Rancher, vô cái full stack luôn nha, vô cái namebase full stack luôn. Thì nội dung nó tạo ra nó sẽ chứa hai cái biến môi trường và nội dung của cái file application.property. Đây, thấy không? Đó, đây là cái tên file nè, application.property. Đó, đây là cái nội dung. Đó, giống y chang ha, đây nội dung giống y chang ha. Đó, không khác gì cả. Đó, coi như mình copy mình lưu vô thôi. Rồi ok, bây giờ mình tiến hành mình tạo ha. Rồi mình copy cái này để cho ChatGPT nó bộc phát lại. Rồi mình copy ha. ChatGPT. Rồi trước đó mình kiểm tra cái thử coi của mình đang hoạt động bình thường không ha. Rồi vô trang web mình kiểm tra coi nó có chạy gì không ha. Rồi ok, coi như là cái web mình đang hoạt động bình thường. Rồi bây giờ mình tiến hành mình vô ha. Rồi config copy, mình đặt tên là backend config ha. Mình import vô, rồi mình chọn full stack nè. Rồi ok, đấy nghĩa là đây nếu mình sử dụng cả một cái file thì mình sẽ sử dụng cái dấu này ha để phân cấp ra, đó là những giá trị key value. Đó, import. Rồi lúc này mình sẽ thấy có một cái config file được tạo ra đây ha. Đó, edit. Đó, các bạn thấy đây nó key value, nó key value và cái key đặt tên là application property. Đó, value nó có những cái này, đó là y chang cái file của mình ha. Rồi ok, rồi tiếp theo rồi đầu tiên bây giờ tiếp theo là cái backend của mình cần phải tạo lại ha. Đó là mình chèn thêm cái config map vô. Đó, rồi ở đây thì cái variable mình lưu ý một điểm, các điểm quan trọng ha. Đầu tiên là cái điểm này, cái parameter này, cái thông số truyền vô Ruben đó là nó xác định cái vị trí để nó load cái file application property ha. Đó là vị trí là config application property. Rồi bây giờ mình để ý đây nè, hiện tại là mình execute vô cái backend của mình ha. Backend. Rồi bây giờ từ một config có cái application này không nha, mình kiểm tra thử nha. Rồi không hề có cái folder tên là config nha, không hề có, đúng không? Không hề có. Đó, nó chỉ có cái file ra đây nằm trong cái Word app. Đó, ngoài ra là chưa có cái thư mục config nào cả, đúng không? Đó, đó thì đây là mình sẽ chỉ định. Đó, lúc này nó sẽ tạo ra cái thư mục config, và khi mà container chạy lên nó sẽ nhảy vô thư mục này, nó tìm cái file application.property. Vậy cái file này ở đâu ra? Cái file này là khi mình cấu hình cái config map. Đó, khi mà mình cấu hình cái config map, khi mình cấu hình cái config map này nè, đó thì mình sẽ mau cái file đó, mau cái file mà có chứa nội dung của cái application property nè, chứa nội dung này nè. Đó, đại khái là nó sẽ tạo ra cái file application property có nội dung như vậy, và nó sẽ mau vô cái folder config đó. Thì khi mà container nó start lên thì nó sẽ vô đó nó lấy cái file đó ra. Đó,
đó là cái flow mà mình đang đi theo ha. Rồi, ok. Đây, ở đây mình sẽ mau nó vô nè. Đó, mình đã tạo mình nhìn này trước nha, khúc này trước nè. Cái này là cái mình khai báo cái config map mình nè, name là config.volume. Ở đây mình sẽ thấy config map của mình là backend config ha. Đó, backend config nè, name của cái config map nè, backend config đó. Rồi mình đặt tên cái volume là config volume. Đó, thì cái này nó phải giống với cái phần mà mình mau trên đây ha. Đó, mình mau đây mình bắt tên giống để hai cái liên kết với nhau, link với nhau thông qua cái name này ha. Đó, mau bát đó, mình mau nó vô cái folder config nè. Đó là cái mà ở trên đây mình khai báo mình tạo ra nè. Đó, thấy chưa? Rồi nó chỉ lấy một file application.property thôi. Cái subpath nghĩa là lấy một file application property thôi. Rồi, ok ha. Rồi giờ trước khi mình xóa cái development, mình tạo mới lại theo cái thông số này, thì các bạn để ý một chút xíu để mình lát mình so sánh nó dễ ha. Rồi đây là cái backend, mình bấm edit config. Rồi ở đây mình vô storage nè. Rồi ở đây mình chưa thấy nó mau gì cả nha, nó chỉ một cái default này thôi, API access này thôi, ngoài ra nó chưa hề có mau thêm một bất cứ cái gì. Đó, một lát nữa khi mà mình mau thì mình vô đây mình sẽ thấy cái giá trị nó tạo ra đây ha. Thì ở đây mình có thể chỉnh sửa lại cái file YAML của mình, nhưng mà ở đây mình sẽ xóa, mình tạo mới lại cho các bạn xem ha. Đó là một chỗ mình lưu ý. Cái thứ hai là cái biến môi trường. Đây, ở đây là cái biến môi trường. Đó, ở đây mình thấy là nó đang sử dụng cây video pair đây ha. Đó, nó chứa hai cái biến môi trường. Đó, khi mà mình không có tạo cái config map thì nó sẽ lấy ở trong cái mặc định của nó ra ha. Đó. Đây, nó lấy ở trong đây ra nè. Đó, thấy không? Rồi, bạn thấy không? Khi mà mình sử dụng cái config map và mình sử dụng cái biến môi trường và cái mau cái file, thì đây mình không còn khai báo cái biến môi trường nữa. Và cái biến môi trường ở đây là do mình đã thay bằng chỗ này ha. Đâu rồi? Đây. Đó, cái biến môi trường bây giờ mình sẽ lấy ra từ trong cái backend config. Đó, từ trong backend config nè, cái biến môi trường mình sẽ lấy ra ở đây. Đó, là hai cái biến môi trường đó. Đó, thay vì cái file YAML trước đây, đúng không? Cái file YAML trước đây, file YAML trước đây của backend nè. Đó. Đó, mấy bạn sẽ thấy là có khai báo cái biến môi trường, đúng không? Đó, thì bây giờ chỗ này bỏ đi, không còn khai báo biến môi trường đó nữa. Và cái biến môi trường nó sẽ lấy ở trong cái backend config ra. Đó. Rồi, như vậy mình sẽ lý là cái config map có hai cái hoạt động xảy ra đối với config map. Một là inject cái biến môi trường vô, hai là mau cả một cái file application.property vô nhớ ha. Có đó là hai cái cách mà config map hoạt động ha. Rồi ok, bây giờ mình xóa đi, mình sẽ tạo lại ha, để cho copy một cái hình không ta. Rồi ok, mình thu nhỏ lại vậy. Nha, vậy ha. Rồi. Rồi, giờ mình qua đây mình xóa này đi ha, xóa cái backend này đi. Mình delete.
copy này ha. Mình sẽ chỉnh lại một số 2 thôi, không cần số 3 đâu. Rồi import vô, chọn full stack, dán vô, chọn replica là 2 thôi, 2 bot được rồi. Ok, import. Rồi, mình mở to lên xíu ha. Rồi. Ok, mình đã làm những bước gì rồi. Rồi, subpath chỉ mà một file cụ thể ha. Rồi mình lưu ý là tại sao có cái tham số này ở đâu ra ha. Đó, cái này là phải mình tự chế ra nha. Cái này là cái param định nghĩa sẵn của thằng backend Spring Boot ha. Đó, mình phải khai báo giống như vậy. Đó, rồi mình thêm cái đường dẫn phía sau vô. Đó nha, chứ không phải là mình muốn đặt cái gì đặt nha. Ok, rồi coi có chưa. Rồi đã chạy ha, đã chạy được 1 phút rồi nè, ready hết rồi. Ok ha. Rồi tiếp theo, giờ bây giờ mình view lại thử coi có gì thay đổi ha. Rồi đầu tiên là mình vô mình backend edit config nè. Rồi bây giờ mình coi cái biến môi trường nha. Đó. Bây giờ biến môi trường, bây giờ nó đã chọn là config map rồi ha. Đó, nó không còn là key value pair nữa. Đó, ban đầu là key value pair, thì bây giờ mình sử dụng config map thì mình nó đổi thành config map đây ha. Đó, và nó sẽ link vô cái backend config nè. Đó là cái thứ nhất, là hồi nãy nó khác ha. Rồi đây cái param của mình, đó ở đây ha, đây đó, bạn lưu ý ha. Đó param của mình chọn vô đây. Rồi tiếp theo là cái storage nè. Rồi đây các bạn thấy không, nó đã mau vô. Đó mau thôi nè, cái vị trí mình nó bao vô nè, config nè, application property nè. Đó, và cái subpath nè. Đó thấy không. Đó ok ha. Rồi đó là 2 cái vị trí khác biệt. Rồi bây giờ mình test như thế nào. Ok, bây giờ một là mình xóa cái service cũ là nó dạng cluster IP, mình chuyển qua node để mình coi cái JSON nó có trả về hay không. Đó, bây giờ thôi không cần, mình cái coi cái web mình nó có chạy bình thường không, là cũng ok rồi ha. Rồi. Đó vẫn bình thường ha. Rồi như vậy là cái config map mình đang apply đúng, không bị sai gì cả. Rồi mình có thể bỏ qua bước này. Đó đúng ha. Rồi bây giờ mình thử sửa lại cái password ở trong cái file config map ha. Rồi thử xem là nó có bị rớt kết nối với lại database không nha. Thì database hiện tại mình vẫn là 1234 đúng không. Bây giờ mình sửa đây 1245 thì tất nhiên là cái kết nối nó bị rớt ha. Đó thì khi này lúc này đó thì cái bot có thể nó bị crash ha, nó sẽ bị remove xong tạo mới lại ha. Rồi bây giờ mình kiểm tra, mình sáng này đi. Rồi bây giờ mình vô cái phần config map ha, config map đây. Đó. Mình bấm vô xem thử nè. Đó nó tạo ra 3 cái thông số ha. Đó rồi bây giờ mình thử edit nó, edit config. Rồi mình sửa thành 12345 để coi nó báo gì ha. Rồi bây giờ mình cần phải redeploy lại cái backend ha, cho nó apply. Đó. Đó. Tại sao phải cần redeploy? Đó. Tại vì là cái config map này nó sẽ load trước khi cái container nó start ha. Thành ra cái container mình nó đang start rồi, nghĩa là nó đang giữ cái config cũ. Thì khi mình thay đổi cái config mới, mình phải redeploy lại để nó lấy cái config mới vô ha. Rồi các bạn thấy nè, nó error, thấy chưa, nó không có start lên được. Đó.
nó cứ crash xong rồi nó xóa rồi nó tạo mới, crash xong xóa nó tạo mới. Đó. Bây giờ mình muốn biết có phải hay không, đúng không? Rồi, mình sẽ coi log của nó ha. Đó, thấy chưa? Rồi mình sẽ tiến hành coi log nữa ha, view log. Rồi bây giờ mình sẽ download cái về. Rồi mình mở lên. Rồi mình dán như ChatGPT. Đó, nó sẽ phân tích cho mình luôn. Đó. Bây giờ có AI rồi, vẽ ha. Đấy, thấy không? Đây, báo lỗi nè, Vantan nè, password, authent nè, fail nè. Đó, thấy không? Nghĩa là nó không kết nối được tới database, thành ra nó fail. Đó, ok ha. Đó, rồi bây giờ mình thử mình sửa lại thành 1.2.4 coi con nó bị fail nữa không ha. Đó, rồi bây giờ GitHub. Rồi sửa lại ha, xóa, nhập lại, rồi deploy lại ha. Rồi tiếp theo đóng này đi, ok. Rồi rồi ok, mình đã tới bước này, mình chỉnh lại rồi ha. Đó, bây giờ mình coi coi. Đó, nó xong rồi đó, nó không còn bị crash nữa ha. Ok rồi ha. Rồi bây giờ mình vô nó, mình coi cái biến môi trường ha, mình show những biến môi trường ha, coi như thế nào ha. Đó, lệnh này là lệnh show biến môi trường ra. Tất cả các biến môi trường đã có ở trong cái container này ha. Thì bây giờ mình sẽ grab thử hai cái biến môi trường của mình tạo ra ha. Là một cái biến là bay nè, đây mình thấy bay nè nè. Rồi và một cái biến là ship secret nè, thấy không? Rồi bây giờ mình grab thử ha. Bay. Đó. Đó, các bạn thấy không? Đó là hai cái biến này, là hai cái biến mà trong cái config map. Đó, mình khai báo. Sau đó ở trong cái YAML của deployment backend, mình đã inject nó vô ha, thông qua cái khai báo môi trường đó, cái môi trường đó, rồi mình chỏ vô cái config map đó. Đó, bạn thấy ha, ở đây ha. Rồi bây giờ mình đã hiểu config map là gì rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển qua sử dụng secret thử. Rồi secret nó khác gì? Secret thì mình thấy các tên là thấy là bí mật rồi ha. Đó, thì ở đây nó sẽ mã hóa base 64 cho những cái giá trị, cái value đó. Thì cái bộ nó có một key là key và value, nó một key là value, thì cái phần value này nó sẽ được mã hóa base 64 ha. Đó, để khi mình edit cái file YAML thì mình nó sẽ không thấy dạng plain text nữa, mà nó là một dạng bị mã hóa bởi base 64 ha. Đó, thì tại sao mình cần như vậy? Thì các bạn để ý như thế này. Đó. Rồi ở trong cái config map của mình, ví dụ giờ mình show ra. Đó. Đó, thấy tự nhiên có cái password ở đây, nó lộ liễu quá đúng không? Nó lộ liễu quá. Hoặc là khi ta edit YAML, edit cái file YAML của cái config map này, người ta thấy lộ liễu quá ha, chỗ này đúng ra phải là mã hóa hoặc dấu đâu đó đúng không? Đó. Thì ở đây mình sẽ sử dụng cái secret ha, để mình mã hóa cho cái này. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái biến secret ha, để mã hóa cho cái user và cái password. Đó. Rồi để mình thử coi nó ra sao ha. Rồi mình sẽ copy cái này. Rồi mình đặt tên là DB secret ha, rồi copy cái này. Rồi chọn full stack luôn ha, stack. Rồi import vô.
Ok. Rồi bây giờ ở đây mình sẽ thấy một cái secret đây, đó, nó được tạo mới ra, đặt tên là DB secret nè, đúng không? Rồi bây giờ mình edit config. Rồi mình thấy ở đây là pentest đúng không, nhưng mà khi mình view bằng YAML mình thấy nó bị mã hóa ha. Đây nó mã hóa, thấy không? User với path đã bị mã hóa thành base64 ha. Thì base64 này cũng đơn giản ha, mình có thể decode được ha. Mình có thể lên website online nào đó mình có khả năng decode base64 thì mình có thể decode được ha. Thì nó chỉ ẩn cho mình đỡ bị ấy thôi. Ví dụ decode base64 rồi vô đây, rồi mình thử mình copy cái thằng password này ha, copy rồi đó, có thử rồi đó, 1 2 3 4 này thấy không, đó nó decode ra, thấy chưa, đó nó chưa mã hóa mạnh ha, dùng 764 thôi. Rồi ok, mình đã thấy khác biệt rồi ha, nghĩa là khi mình view bằng YAML thì nó là bị mã hóa ha. Đó rồi. Rồi bây giờ thay vì mình gắn với backend, mình thử gắn cái này vô frontend, thử coi sao ha. Đó, để mình biết cái cách gắn luôn. Đó, thay vì mình xóa cái file YAML mình import lại thì giờ mình có thể chỉnh thông qua cái giao diện launcher ha. Rồi bây giờ ở trên frontend mình sẽ vô cái phần biến môi trường đó, mình sẽ khai báo gọi là secret, rồi mình chỏ vô cái tên của cái secret mình tạo ha, là xong rồi. Rồi ok ha, rồi mình làm từng bước. Rồi mình vô workload, vô frontend, edit config, rồi mình kéo xuống tới phần biến môi trường, đây biến môi trường ha, thêm vô. Ở đây mình sẽ chọn là secret và mình sẽ chọn cái của mình tạo ra, save lại. Rồi ok, rồi để chút xíu ha, để nó tạo lại ha. Rồi cho lúc này mình sẽ xem cái file YAML để coi là nó làm thế nào ha. Khi mà mình thêm cái biến môi trường này nó khai báo cái gì ở đây, đây đó, nó sẽ tạo ra cái biến môi trường ở đây ha, dùng secret reference nè, đó name là gì ha. Đó ok, mình thấy đây, vậy là những cái câu lệnh này là những câu lệnh để insert cái biến môi trường vô ha. Rồi đó. Rồi bây giờ mình sẽ vô cái frontend, mình show cái biến môi trường ra xem thử ha. Rồi mình sẽ skill vô nè. Đây là một list cái biến môi trường đó, thì giờ cái biến môi trường đã mình tạo ra là user với path đúng không? Đó, user với path đâu rồi? Rồi mình rep đi, rep nãy mình đặt là user đúng không nhỉ? Đây path và user ha, rồi path và user, rồi path user, đây path. Đó, mình rep cái key đó thì nó ra cái video đó. Các bạn thấy không, nó đã tạo ra cái biến môi trường đó. Đó, bây giờ đây mình so sánh thử cái phần tạo biến môi trường rồi insert vô trong cái file YAML khác nhau giữa config map và secret thế nào ha. Thì đây là secret rep ha, đây là config map rep đó, cái tên thì là do mình đặt thôi đó, thì nó chỉ khác nhau là cái khai báo chỗ này ha. Đó, đó khai báo chỗ này secret rep. Rồi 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 bây giờ mình sẽ chỉnh lại chút ha. Bây giờ mình sẽ sửa thành username và password ha. Rồi mình sẽ gắn vô trong cái backend ha. Rồi thay vì mình gắn frontend thì mình sẽ sửa lại một chút ha. Rồi ở đây cho nhanh thì bây giờ mình remove
frontend, mình bỏ cái biến môi trường đi, edit config frontend, mình xóa đi ha, share lại. Rồi mình sửa cái biến môi trường của mình lại chút xíu ha, cho cái key cho nó đúng nha. Secret edit config, đây tại vì pass mình phải gọi là password, user là username. Rồi tại sao như vậy? Tại vì cái file application config của mình, cái file application config của mình nó nhận giá trị là username và password. Cái key là username và password ha, chứ không phải là user và pass. Đúng rồi. Đó, đây cái config map của mình nè. Đó, không, nó nhận cái key là password và username nha. Thì mình sửa lại cho nó đúng ha, cho nó dễ nhìn ha. Ok, username và password ha, username password. Rồi 124 nha, e-commerce. Rồi lưu lại. Rồi bây giờ mình sẽ vô lại cái bot của cái backend ha, mình coi nó có hai cái biến môi trường username và password được tạo ra không nha. Backend mình chưa có link nó vô, mình cần phải link nó vô cái backend ha. Edit config. Đầu tiên mình cho mấy bạn xem là đã có chưa đã. Backend. Rồi env, mình grab cái username, các bạn username ha, không có ha. Password không có luôn ha. Ok, rồi bây giờ mình link nó vô nha. Rồi mình backend, edit config. Rồi đây, thêm vô, chọn là secret, chọn cái tên. Ok, save lại. Rồi mình đợi một lát ha. Bot backend, rồi nó tạo mới lại mới 1 giây. Backend, rồi env, mình grab user name, nó có rồi nè, password. Rồi vậy là hai cái key của mình là username và password ha, hai cái key đó. Thì nó trả về là value là e-commerce và 124 ha. Rồi coi như bây giờ là trong container mình nó đã có cái biến rồi. Thì bây giờ ở trong cái phần config map ha, config map đây. Rồi vậy thay vì ở đây mình khai báo là e-commerce 124 thì ở đây mình sẽ gán cho nó là cái biến môi trường ha. Đó. Rồi biến môi trường thì cú pháp mình đặt là phóng to lên ha. Rồi cú pháp mình đặt là đô la, rồi 2 dấu ngoặc nhọn ha, 2 dấu ngoặc nhọn đó, và cái key của cái biến môi trường. Đó, cái key hồi nãy mình đặt là username đó, đúng không? Thì một lát nữa nó sẽ tự động điền cái value là e-commerce vô. Rồi cái 124 này thì mình sửa lại là đây, 2 dấu ngoặc nhọn, password đó. Rồi như vậy là khi mình xem cái config map này mình đâu biết cái password là gì đâu, đúng không? Đó. Rồi mình lưu lại nha. Rồi chắc ăn nhất là mình redeploy là cái phần backend ha. Rồi đó. Rồi mình thấy nó không bị crash gì hết trơn ha. Đó, nếu mà là mình bị sai cái cấu hình thì là cái container của cái backend nó sẽ bị crash liên tục, cái bot sẽ bị crash liên tục. Còn này nó không bình thường ha. Đó, như vậy là hiện tại nó bình thường. Mình vẫn vô được web. Đó. Đó. Ok ha. Đó. Đó. Rồi. Vì giả sử như giờ cái
secret mình sửa lại nha, config map secret đây. Bây giờ giả sử mình sửa lại đó, đây là 1245, coi coi nó bị như thế nào ha. Save lại rồi mình gọi lại luôn ha, bật end. Rồi mình theo dõi cái bot này nó có bị crash không. Đó, nó hết rồi ha, có lỗi rồi thấy không. Đó. Đó. Ok rồi ha, rồi vậy là thành công rồi ha. Rồi mình vô mình chỉnh lại cái secret của mình ha. Secret đây, mình xem một mình edit lại đi. Rồi vậy là số 4 ha, xem lại upload bật end edit demo. Rồi mình thấy là secret đây đó, nó dùng ý môi trường thấy không. Đó, secret đây đó, nó vừa dùng của secret mà vừa dùng của config map luôn. Config map là nó dùng hai cái nào, hai cái cái này nè, cái base URL và cái shipper đó. Thì giờ mình thử hai cái đó mình chuyển qua dùng secret luôn coi được không nha. Rồi storage nè, config map, backend config, edit config đó. Bây giờ nó đang dùng hai cái này, thì giờ mình thử mình chuyển hai cái này qua bên kia luôn được không. Được chứ đúng không. Rồi giờ mình chuyển nha. Bây giờ mình cần phải update. Copy cái key quăng qua, copy cái value quăng qua đây để lát nữa mình copy cho nó chính xác. Rồi ok ha. Rồi nếu vậy thì ở đây mình xóa luôn, xóa xem lại. Rồi đúng chưa. Rồi tiếp theo là gì. Trên backend đúng không, mình cũng phải edit. Rồi mình phải xóa đi cái biến môi trường nó hấp vô đó, mình không xài nữa, mình remove trước nha. Xóa. Rồi bây giờ tới phần secret nè, secret đây. Rồi mình thêm vô, add thêm vô, bấm đây. Rồi base URL dán vô, value là này, dán vô. Rồi add thêm cái nữa, triple key ha, dán vô, value dán vô. Rồi ok, save lại. Rồi giờ mình đợi chút xíu ha. Rồi mình kiếm coi cái edit demo coi nó mất cái biến môi trường của cái config map chưa ha. Rồi lúc này nó chỉ còn của secret thôi, cái phần config map nó mất rồi ha. Ok rồi bây giờ mình đợi coi để nó tạo lại cái bot ha. Rồi ok, nó có bị crash gì không. Rồi không bị crash gì hết ha, bot chạy bình thường. Kiểm tra. Đó vô bình thường ha. Đó ok ha. Đó rồi như vậy mình thấy bây giờ hiện tại là mình chỉ mau nguyên một cái file của cái application property vô cái
cái bot của mình ha, thông qua cái config map đó, thông qua cái này đó. Bây giờ cái này là nó chỉ còn cái này thôi, đúng không? Rồi. Như vậy bây giờ câu hỏi đặt ra là sao? Giờ mình muốn mã hóa luôn đóng này sao, đúng không? Bây giờ thay vì ở đây mình ở đây là mình như là mình khai báo một cái biến là mình như cái phần secret đó, là mình tạo nguyên cái cụm này luôn, hiểu không? Mình tạo nguyên cái cụm này luôn, rồi mình mau cái file này, cái file application property nè, ở trong secret. Secret thì nó giống với config map vậy đó, nó có thể mau cái file hoặc là inject cái biến môi trường vô đó, thì nó hỗ trợ y chang config map. Thì giờ thay vì mình sử dụng config map thì ở đây mình sẽ sử dụng secret luôn, được không? Được. Rồi bây giờ mình thấy tiếp theo ha. Nào để coi cái doc mình ở đâu rồi, mình đi theo cái doc nữa ha. Đó. Rồi này xong rồi nè. Đó. Cú pháp nè, pháp dùng biến môi trường cú pháp như vậy ha. Đó, đô la, đó, tên biến đó. Đó, bây giờ mình đó chuyển cả cụm này thành cái biến môi trường duy nhất nè. Đó. Đó, được không? Được chứ, đúng không? Rồi bây giờ mình tiến hành ha. Ok. Rồi đầu tiên bây giờ mình chuyển cái này về lại username và password của nó ha, chuyển về lại như cũ ha. Ở chỗ này là cái gì? e-commerce 1234 23. Rồi lưu lại ha, save lại. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra cái secret ha, secret bên đây, edit config. Rồi mình bỏ hai này đi, mình ép vô application property. Property thực ra đã mình phải copy cho nó chính xác ha, sẽ tạm đi. Rồi config map, edit, copy cái này nha, copy cái key đóng này, copy. Rồi ok nè, secret, edit, copy. Rồi copy. Rồi ok ha, lưu lại. Mình kiểm tra thử coi. Đó, đó là mã hóa rồi đúng không? Đó. Đó, mình nhìn thấy nó bị mã hóa rồi ha. Ok. Rồi, edit tiếp. Rồi, ok ha. Rồi. Rồi, ở đây là DB secret đúng không? Rồi, thì đầu tiên là mình phải remove cái link ra ha. End. Edit config. Rồi. Rồi, ở đây mình sử dụng biến môi trường là cho hai cái base URL và cái này ha, simple là dùng biến môi trường. Rồi còn cái application property mình sẽ sử dụng là mau cái file vô ha, thì mình vô phần storage nè. Đó. Đó, hiện tại là nó đang sử dụng config map đúng không? Ở đây ha, ở đây là phần volume ha, mau volume là cái vị trí mình mau. Đó. Nó còn ở trong cái bot này nữa nè. Đó. Có hai cái ha, mình nhớ trong cái file YAML
ở trước ra nó có hai phần trong cái file YAML đúng không? Nó có file YAML. Đây trong cái file YAML. Rồi để mình giải thích cho các bạn cho cặn kẽ dễ đây. Mình thấy có hai mục trong file YAML đúng không? Đó là hai mục này là tương ứng với từng mục trong đây. Một cái là bên đây, một cái là bên này. Đó, thấy không? Đó. Này. Thấy không? Cái volume mount là ở đây. Volume mount là nằm ở trong cái backend đó. Volume mount đó. Còn cái boss là tới cái volume ha. Đó. Rồi bây giờ mình mình đã tạo ra được cái secret rồi, thì giờ mình phải khai báo ở trong đây trước ha, thì lúc đó khi mà qua đây mình mới thấy nha, còn hiện tại mình không thấy gì hết. Đó. Thì giờ mình khai báo ở trong đây trước. Đó, mình ép vô nè, mình chọn secret ha, secret đúng không? Đó. Đó. Volume name, đó giờ đặt tên ha. Đó. Đặt tên gì? Đó. Cái secret thì mình chọn đúng rồi nè, DB secret nè. Đó. Còn cái volume name, đó. Cái volume name đây là mình phải đặt tên. Đó. Rồi mình đặt theo nó thì nói luôn đi ha. Rồi ok. Rồi cái này 644 là gì? 644 là cái permission cho phép khi mà chỉ cập vô cái secret này ha, là có quyền đọc ghi hay gì không, kiểu giống vậy á. Rồi mình để giống trên ha, 644. Rồi ok, tiếp theo qua bên đây. Rồi đó, thấy lúc này nó mới có xuất hiện nè, chọn nó đúng không? Đó, volume mount, rồi mình giống như đây ha, mình mount vào cái địa chỉ này để nó theo cái parameter này ha. Rồi mình copy luôn. Rồi ok ha. Rồi xong sau đó mình remove thằng này đi, remove này đi. Rồi mình cũng remove cái thằng trước đi ha, remove đi. Rồi lúc này là mình chỉ sử dụng secret thôi. Rồi mình save lại ha, save. Rồi mình đợi chút xíu coi nó có báo lỗi gì ha. Rồi. Rồi trong khi đợi nó thì mình qua đây lại ha. Rồi. Đó, ở đây mình có nói 644 nè. Đó. Nó có quyền gì nè, group có quyền gì, owner có quyền gì, order quyền gì. Đó, owner read write, group là read thôi. Đó, 644 là gì đó ha. Đó. Là lúc đó khi mình file, mình view cái YAML lên, mình thấy nó chuyển thành dạng decimal ha. Đó là 420. Đó, bây giờ mình nói thử coi ok chưa. Rồi kiểm tra trang web mình có bị gì không. Mình vô ẩn danh ha, để nó không bị lưu lại cache ăn nhất. Đó bình thường ha. Rồi ok, tiếp lên mình backend edit file YAML. Rồi bây giờ mình nói nha, đấy 420 nè, thấy không? Đó cái volume name nãy mình tạo ra nè. Đó thì trên đây khi mà mình gọi nó mình cũng gọi là y chang ha. Đâu rồi? Đây phần biến môi trường đây ha. Rồi tìm cái volume mount đây, ở đây nó cái tên này thấy không, tập giống. Đó y chang ha. Đó thấy chưa? Như vậy mình thấy là cái secret nó cũng giống như là cái config map đúng không? Đó. Nó cũng vừa có thể inject được cái biến môi trường, inject được cái biến môi trường ha, vừa có thể mount cả một cái file vô. Đó. Và khi mà mount file thì tất nhiên mình phải có cái quyền đọc ghi như thế nào cho owner, group và order ha. Đó giống như đây đó, như 644 là gì đó. Đó owner hiểu quyền read write, group chỉ read thôi, order thì chỉ read thôi. Đó. Rồi ok,
rồi, storage, rồi config map, rồi ở đây mình có thể xóa đi ha. Đó. Delete. Đó. Ở đây mình dùng shift rồi. Đó. Ok ha. Rồi bây giờ tổng kết. Rồi như vậy mình thấy là config map thì nó không hỗ trợ mã hóa, còn shift thì nó có mã hóa mà giờ mã hóa 764 thôi. Thì cả hai đều có hai cách gán, là gán cả cái volume và volume mount ha, hoặc là gán cái biến môi trường vô ha. Rồi khi mount cả file thì phải xem thử coi cái container của mình đó nó hỗ trợ cái param gì ha, để mình chỉ định cái đường dẫn chứa cái file cấu hình. Giống như thằng Spinboot đó thì nó phải sử dụng cái param như thế này để nó chỉ định cái thư mục chứa là config ha, config. Rồi bây giờ mình vô mà mình coi cái boss của thằng backend ha, mình coi có config không. MySQL vô ha, ls config đó, rồi thấy không, bây giờ nó đã có cái config đây rồi, thấy không. Đó. Đúng ha. Đó. Rồi bây giờ thử cái này coi nó có bị bỏ lỗi không, để mấy bạn thấy. Bây giờ khoan, backend class config application. Rồi ở đây mình thấy giống như cái file application property đúng không, không có gì khác. Bây giờ trong script nè, mình thêm thử một cái key value vô cái đó coi. Mình edit ha, edit config. Rồi bây giờ giả sử mình thêm cái gì đó vô đây, cái key value gì đó vô. ABC bằng 1 2 3 4. Thử ha, rồi mình share được. Rồi. Đó. Chúng ta backend mình đi deploy lại ha. Rồi để lát nữa mình vô trong cái file, trong cái đường dẫn config, mình xem thử cái application property nó có chèn vô cái ABC đó không nha. Backend cache config. Đó các bạn thấy không, đó thấy không. Đó như vậy là chứng minh là nó đã truy xuất đúng vô cái đường dẫn config này để lấy cấu hình của application property, nó chạy cho cái container của mình ha. Đó rồi ok, mình xóa đi secret, xóa đi ha. Đúng không vậy, có sai nhầm không, bị bạ quá. Tô bị đi. Rồi ok, ok ha. Rồi đó. Rồi bây giờ mình sẽ tìm hiểu tại sao cái thằng Spinboot ra backend này nó phải sử dụng cái param này ha. Tại vì sao? Tại vì cái file mà application.property á, nó không có thấy được. Nghĩa là khi mà mình vô đây boss backend SQL xem, rồi khi mình ls đó, ví dụ những cái thư mục này nè, đó, cái file application.property á, nó không có nằm trong bất cứ cái folder ở trong đây hết trơn á, mà cái application.property á nó bị đóng gói ở trong cái app.sa này. Đó, thành ra bắt buộc là phải cái thằng Spinboot này nó phải hỗ trợ một cái parameter để nó lôi cái đường dẫn của cái application.property ra phía ngoài
để mình có thể mau ra để mình chỉnh sửa được ha. Đó. Còn đối với cái thằng ví dụ như cái thằng front end đi, mình ví dụ front end cho các bạn thấy. Đó. Như lúc nãy là mình có nói cái thằng front end mình cũng phải sửa cái file exit.config đúng không? Đó. Ví dụ mình muốn cái file đó sau này mình cũng sử dụng config map. Đó. Nó nằm đâu? Đó, ví dụ thằng đây cái thằng file config map của Exit để mình coi nằm đâu ha. Rồi mình vô backend, vô front end nè. Rồi mình cache cái thằng docker file ra. Đây cái file Exit khi mà mình đóng gói thành cái image nó sẽ nhảy vô đây ha. etc Exit config default. Rồi là s etc Exit config Exit config.d config.d default. Đó. Rồi mình cache cái này ra nha, cache. Đó, thấy không? Đó, nghĩa là như thế nào? Nghĩa là ví dụ như cái thằng front end này mình có thể tìm thấy được cái file default.config này nè. Đó, nó tồn tại ở phía ngoài những cái folder, thì lúc này mình sẽ không cần sử dụng cái parameter ha. Đó, chỉ khi nào mà đa phần khi nào mà nó đóng gói ở trong cái file đó thì thằng dịch vụ nó phải có hỗ trợ một cái param gì đó để có thể móc ra ngoài ha. Đó. Đó, thì đây mình cũng có nói nè. Đó, khi mà cái file nó tồn tại đâu đó thì mình không cần cái param ha. Đó. Đó. Rồi như vậy cái bài front end cho cái phần Exit, cái file Exit các bạn tự làm ha, các bạn tự làm cái config map cho cái Exit ha. Đó, để các bạn thấy. Rồi ok. Rồi bây giờ mình tiếp tục mình thấy, giờ mình so sánh với lại bài trước là mình cũng đã học về cái dynamic provision đúng không, là mình tạo cái storage class và cái PVC, thì nó cũng chỏ cái nội dung của những cái file đó, nó ra cái server NFS đúng không. Vậy bây giờ mình có thể sử dụng cái PVC này thay thế cho cái config map được không? Nghĩa là bạn tưởng tượng là cái file application.txt mình sẽ chứa trên cái NFS server đó, để cái bot của mình nó chỏ vô cái đường dẫn đó thì nó thấy được cái file application.txt thì nó sẽ load lên được hay không. Đó, thì bây giờ mình cần hiểu cái cơ chế hoạt động của trên K8S ha, cho cái phần config map, secret và cái PVC. Rồi đầu tiên mình nói luôn là cái cơ chế nó hoạt động giống nhau. Thì cơ chế đó là như thế nào? Là cái config map hoặc là PVC gì đó đúng không, thì nó sẽ được liên kết. Mình nói liên kết đi cho nó chung cả hai. Nó sẽ được liên kết ngay khi cái bot được tạo ra, trước khi cái container nó start ha. Đó. Rồi như vậy chuyện gì xảy ra khi mà nó tạo ra, nó được liên kết trước khi cái container nó start. Rồi mình sẽ set cái PVC trước nha. Rồi bạn tưởng tượng bây giờ cái PVC mình, cái thư mục đó nó rỗng, nó chưa có gì hết đúng không, thì khi cái bot nó tạo ra nó sẽ mau nó chọn cái PVC đó vô đúng không. Và cái PVC đó rỗng thì khi cái container nó start lên, nó nhìn vô cái PVC đó, nó thấy rỗng đâu có file gì đâu. Đó, thì nó sẽ fail đúng không. Đó. Rồi vậy nếu mình ép để dùng được PVC thì mình phải copy cái file application.property
mình bỏ vô cái PVC đó trước đó, để khi cái thằng container tạt lên nó nhìn vô nó thấy có cái file application property thì nó mới chạy đó. Còn config map thì nó đã bỏ vô rồi, khi mà nó link tới thì nó đã bỏ vô rồi thì config map, còn container nó chạy lên thì nó đã thấy cái config map rồi ha. Đó thì cái đó là hai điểm khác nhau đó. Rồi thì cái PVC nó không có tạo được cái function, thành ra mình không có theo dõi được nó ha. Đó thành ra đa phần thì mình sẽ sử dụng cái PVC để chứa cái data thuần thôi, cái persistent data đó, dùng PVC để chứa cái persistent data thôi đó. Còn những cái config gì đó thì mình phải dùng config map hoặc secret ha. Đó. Tuy là nó có thể chéo qua nó làm được, nhưng mà mình không sử dụng nó cho mục đích đó ha. Nói chung là tùy cái mục đích mà mình sử dụng cho đúng ha, thì là tùy vô cái ngữ cảnh của công ty mình, cái security của công ty mình như thế nào, rồi mình chọn cái phương pháp để cho lý đó. Đó thì đây cái use case chuẩn cho PVC để mình chứa database data đó, hoặc là chứa hình ảnh file gì đó để upload lên cái website của mình, ví dụ vậy ha, hoặc là chứa cache hoặc là chứa log gì đó đó, thì mình sử dụng PVC là kiểu chứa data thuần đó, kiểu vậy ha, persist data ha. Ok rồi, còn cái config map và secret thì mình dùng để mình thay đổi cái biến môi trường, hoặc là mình mau cái file đó xuống cái cấu hình để mình có thể chỉnh sửa được ha. Rồi ok, như vậy là cái bài lab tìm hiểu về config map và secret là xong ha. Hy vọng mấy bạn có thể hiểu được và phân biệt được với lại cái PVC. Rồi nếu được mấy bạn hãy dành thời gian mấy bạn làm cái config map cho cái phần NCDIP của cái front-end nha, để mình có thể hiểu thêm. Lúc đó mình sẽ thấy là mình không cần sử dụng cái Power nữa nó sẽ đơn giản hơn một chút và nhanh hơn ha. Rồi ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở cái bài lab kế tiếp ha. Rồi bye bye.